Đây là món xôi gấc nấu bằng lò vi sóng của mình. Chỉ với một chiếc tô sâu lòng hoặc hộp thủy tinh chịu nhiệt và hơn 10 phút quay trong lò vi sóng, mình đã có ngay một đĩa xôi gấc dẻo thơm, bóng mượt mà không cần nồi niêu sừng hấp cồng kềnh. Chào mừng bạn đã quay lại với bếp mẹ Hiro, chiến thần lò vi sóng. Đây là video thứ 6 trong series 100 món ngon bằng lò vi sóng của mình. Mình có nửa ký nếp. Các bạn nhớ vo nếp thật sạch, cho vào một chút muối rồi ngâm qua đêm. Lý do cần vo thật sạch nếp trước khi ngâm là để loại bỏ hoàn toàn bụi tấm. Nếu còn sót lại, lớp tinh bột mịn này sẽ là thức ăn bổ dưỡng cho vi khuẩn sinh sôi và lên men, dễ làm nước ngâm bị chua và ảnh hưởng đến mùi vị của xôi. Nếu nơi bạn ở trời đang quá nóng, bạn nên cho nếp vào tủ lạnh trong quá trình ngâm để tránh nếp bị lên men chua. Để đảm bảo nếp vẫn ngậm đủ nước cần thiết, bạn hãy pha một tô nước ấm nhẹ khoảng 40 đến 50 độ, ấm như nước tắm. Đổ vào ngâm nếp khoảng 1 tiếng ở nhiệt độ phòng rồi cho vào tủ lạnh ngâm qua đêm. Sau khi ngâm, bạn đổ nếp ra rổ, xả lại nước và để ráo. Trong lúc chờ nếp ráo thì mình chuẩn bị gấc. Mình dùng gấc đông lạnh mua ở cửa hàng thực phẩm Việt Nam. Một túi thế này là 300g, vừa vặn cho nửa ký nếp. Mình cho vào gấc một muỗng canh rượu trắng rồi bóp kỹ. Rượu sẽ giúp gấc lên màu đỏ cam rực rỡ nhất. Các nghiên cứu từ các trường đại học ở Mỹ và Nhật đều gọi gấc là siêu thực phẩm, hay là loại quả đến từ thiên đường, vì dinh dưỡng đáng kinh ngạc của gấc: lycopene gấp 70 lần cà chua, beta-carotene gấp 10 lần cà rốt, vitamin C gấp 40 lần cam. Gấc cũng chứa hàm lượng vitamin E rất cao. Gấc còn giàu các axit béo thiết yếu như omega 3, 6, 9. Màu đỏ cam tự nhiên của gấc đến từ các dưỡng chất này, giúp món ăn vừa đẹp mắt vừa bổ dưỡng. Mình tách vỏ hạt gấc, không cho vào nấu cùng với xôi nha. Hôm nay mình dùng hộp thủy tinh chuyên dụng cho lò vi sóng. Bạn dùng tô sứ sâu lòng cũng được nha. Cho nếp vào hộp, thêm 1/2 muỗng cà phê muối, 1,5 muỗng canh dầu dừa, trộn đều, thêm 100ml nước cốt dừa, rồi trộn sơ. Mình dàn phẳng mặt nếp để lát nữa dễ canh lượng nước. Tiếp theo, đổ nước vào xâm xấp mặt gạo. Lượng nước này sẽ cho ra thành phẩm xôi rất mềm dẻo. Nếu thích ăn xôi khô hơn, bạn có thể giảm một chút nước, nhưng tối thiểu nước phải chạm mặt nếp nha. Bây giờ mình mới cho gấc vào và trộn thật kỹ. Nếu cho gấc vào trước, phần thịt gấc sẽ bao bọc hạt nếp, làm nước khó len lỏi vào trong và sẽ không canh được mực nước. Bạn đừng lo gấc không thấm vào gạo. Gấc vốn không tan trong nước mà chỉ tan trong dầu. Khi cạn nước, gấc sẽ bám đều quanh hạt nếp và xôi sẽ lên màu rất đẹp. Các loại rau củ khác thường mất vitamin C khi gặp nhiệt độ cao, nhưng vitamin C trong gấc lại chịu nhiệt cực kỳ tốt. Đó là nhờ hàm lượng lycopene và vitamin E khổng lồ, đóng vai trò như lớp áo giáp bảo vệ vitamin C không bị oxy hóa bởi nhiệt. Trộn đều xong, nếu dùng bằng bọc thực phẩm, bạn nhớ chọn loại chịu nhiệt, an toàn cho lò vi sóng. Khi bọc, hãy bọc chùm tay, không bọc căng, để hơi nước bốc lên làm phồng bằng bọc tạo áp suất làm chín xôi mà không bị bục bằng bọc. Hoặc bạn có thể dùng đĩa sứ hay nắp thủy tinh chịu nhiệt để đậy. Bạn nhớ chừa một khe hở nhỏ để hơi nước thoát bớt, tránh áp suất tăng quá cao có thể làm bật nắp đậy. Hôm nay mình dùng hộp chuyên dụng cho lò vi sóng. Nắp được thiết kế có độ hở nhẹ để thoát hơi tự nhiên. Mình quay lần 5 phút. Công suất lò nhà mình là 600W. Thời gian quay phù hợp cho từng công suất lò: 600W, 800W và 1000W. Mình để trên màn hình và sẽ viết chi tiết trong phần mô tả. Nếu bạn dùng lò vi sóng có đĩa quay, hãy để hộp hơi lệch về phía rìa đĩa, đừng để ngay chính giữa. Trong lò vi sóng, năng lượng phân bổ không đều. Đặt thực phẩm lệch tâm đĩa quay giúp thực phẩm đi qua nhiều vùng sóng khác nhau, sẽ chín đều hơn. Hết giờ, lấy hộp ra đảo đều. Lúc này nếp vẫn còn nguyên hạt, chưa ra dáng xôi đâu. Bạn cứ bình tĩnh đảo kỹ từ dưới lên rồi dàn phẳng mặt. Cho vào quay lần 2, lần này cũng quay 5 phút. Sau lần 2, xôi đã chín khoảng 70%. Mình cho vào 2 muỗng canh đường, chia làm 2 lần trộn cho đều. Mình thích vị hơi ngọt thôi, nên không cho nhiều đường. Bạn gia giảm theo khẩu vị của bản thân và gia đình nha. Có bạn xem video trước, hỏi mình rằng nấu lò vi sóng nhiệt độ cao có độc hại không? Liệu thịt cá có chín được không?
Có mất hết dinh dưỡng không? Vân vân. Cuối mỗi video mình sẽ giải đáp một câu hỏi của các bạn. Mình không phải là chuyên gia, chỉ là một người mẹ muốn nấu ăn khoa học, chuẩn bị cho con những bữa ăn ngon, cân bằng dinh dưỡng, nhưng nhanh gọn, tiết kiệm thời gian để vừa chăm con tốt, vừa có thời gian chăm sóc bản thân và học hỏi thêm những kiến thức và kỹ năng mới. Nếu có câu hỏi nào vượt ngoài phạm vi hiểu biết của mình sẽ tìm hiểu cặn kẽ để có thể trả lời bạn thật thấu đáo. Nên nếu có gì thắc mắc, hãy để lại bình luận cho mình nha. Dàn phẳng xôi, quay tiếp lần 3. Lần này mình sẽ quay 3 phút. Sau lần 3, hạt xôi đã nở căng nhưng vẫn còn hơi sượng. Mình lại đảo đều và quay lần cuối. Đây là lần thứ 4, mình cũng quay 3 phút. Sau lần quay này, bạn đừng lấy xôi ra ngay. Hãy để nguyên trong lò, ủ từ 3 đến 5 phút. Nhiệt dư sẽ giúp hạt xôi chín thấu vào lõi, làm xôi dẻo mướt, mềm ẩm. Đây là thành phẩm sau tổng cộng 16 phút quay trong lò 600W. Hạt nếp nở căng tròn, màu đỏ cam cực kỳ bắt mắt. Lúc mới ra lò xôi sẽ hơi ướt nhẹ. Bạn chỉ cần mở nắp vài phút cho bay bớt hơi nước. Hạt xôi che lại là sẽ dẻo mềm y như xôi đồ bằng sừng hấp. Ở Nhật lá chuối tươi rất hiếm, nên mình dùng lá chuối giả để trang trí. Lát thêm một lớp giấy nến chịu nhiệt. Vậy là món xôi gấc dẻo ngon với cách nấu cực kỳ đơn giản đã hoàn thành. Sau khi quay hết lần thứ 4, bạn có thể cứu hộp xôi của mình nếu chẳng may lượng nước canh chưa chuẩn nha. Nếu mở ra thấy hạt xôi còn hơi khô hoặc sượng do thiếu nước, các bạn chỉ cần vẩy thêm 1-2 muỗng canh nước ấm hoặc nước cốt dừa, đảo đều, đậy kín rồi quay thêm khoảng 2 phút là được. Ngược lại, nếu thấy xôi còn quá ướt, bạn cứ mở hẳn nắp hộp ra, quay thêm một vài phút để hơi nước bốc bớt đi, xôi sẽ ráo rất nhanh. Bây giờ là phần giải đáp thắc mắc. Nấu bằng lò vi sóng có độc hại do nhiệt độ quá cao hay không? Câu trả lời là hoàn toàn không. Cơ chế của lò vi sóng là sóng vi ba tác động vào các phân tử nước có sẵn trong thực phẩm. Phân tử nước giống như những thanh nam châm siêu nhỏ. Sóng vi sóng tạo ra từ trường biến thiên liên tục với tốc độ 2,45 tỷ lần mỗi giây, ép các phân tử nước này phải xoay đảo chiều liên tục ở tốc độ đó. Chính chuyển động xoay siêu tốc này đã tạo ra động năng, sinh nhiệt tức thì và làm thức ăn chín từ bên trong. Mình có một ví dụ với cách luộc thịt truyền thống. Nhiệt đi từ ngoài vào trong miếng thịt từng bước, bắt đầu từ lửa rồi truyền sang nồi, từ nồi truyền vào nước, rồi từ môi trường nước mới truyền vào thịt. Rất mất thời gian và dễ chín không đều. Ngược lại, lò vi sóng làm chín đều từ bên trong nên thời gian nấu cực kỳ ngắn, chứ không phải do nhiệt độ lò quá cao. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên bấm theo dõi và chia sẻ với người thân, bạn bè để cùng mình khám phá thêm nhiều món ngon, nhanh, khoa học bằng lò vi sóng.